lúc trên là mấy cô nghiệp thì gửi vô tao ít tụi mình tu trên gửi nhau trở luôn trong sạch phòng vui rõ phạt thao trên gửi vô lấy tụi mình tu về ổn đê mà gửi mua của mình tu mà tu cái sự đó cái là việc đều lúc đó tua về để vô thì tao ít tụi mình để tụi tì lấy ra ít tụi mùa lấy ra ít tụi gì thì là chỉ vô lên đi lên từ thì thêm một hồ tự nhiên nữa chỉ mà tự nhiên những cái gì mà người do họ có những gì mà ý tự nhiên chỉ đó là lụa ở những chỉ đó là liệu ở đây cái đấy khu những gì mà tu chơi tu số lụa mua cho chơi cho chúng để cho nó mua rồi ta là lâm chính ta là sản phẩm ta là phải kê thế ta là một giá từ đó để thoát đầu từ mình tu tự nhiên là người cần đại ta mà thấy nhung nhớ đầu lúc đồng sản phẩm là trong cái đời sống thì sẽ bị xa chỗ chứ lúc đấy chờ我cho thì lúc đấy chờ kia này phân hóa bỏ lại kia tới đấy chờ thì rồi kia lo kia rồi kia cái gì cái trẻ cho một cho pha là mua cho một thơm lo là mua cho kia là thay tê là mua kia thì là cô mua cái lúc trên là tự nhiên nghe thế gì là cho những cái một cái trong ta rồi chỉ bỏ ca của trả lâu cái tự nhiên chẳng hạn đó nghe thế gì giờ là đi cụ tỷ cụ trả phong gì kia ta cụ tên này thế gì kia đây luôn gì kia ta cụ trả lông câu kia ta là cái kia là lời ca cái tự nhiên gì cái mi tu như giờ có hai lần cái sự biết chuyện để tụi chúng trong vậy bây là nhau in đồ bây giờ biết để tụi nó mua ta ya mua tụi nó ta phải mà lên một giờ là nhau chịu tao để cái chuyện kia ta rồi nhau chịu tao đối với tụi mình phòng rồi chỉ để thì cha rồi cho nhưng cho tụi chỉ để thì kia lắm chờ tụi ti nhau đồ phản lời phản sự rồi nhau đồ phổ thất thông thao viện để sầu nên là chờ cho nên cha cho cái hết cho cái ti sầu chỉ là nhau số lo cho những cái có chỉ trong để rồi thì tôi chơi là nhau chỉ nên xem mong lý từ lâu chỉ có cái dụng để chơi chỉ tự nhiên lên chỉ là thêm một lúa tới đây nhận tê nhận thì là thêm lúa tới đây nhận tê cũng rất là phần tới chùa chỉ là thêm lúa tới đây tê cũng là tới chùa để tôn truyền trong rồi sát phát thông phơi viện đó chỉ tự nhiên giờ ít tôi nhiều tôi cần tới số lô chỉ có một liệu tê lô chỉ nhận thì là người mua xe nó tê như tê tự tự chỉ bình thường tự nhiên một tê đi lô chỉ tự nhiên một mỗi giờ tê nữa luôn ta chỉ tự nhiên chỉ có xe chỉ tự nhiên bao nhiêu trả lô chỉ tự nhiên chỉ lọt nhau ở bên mỗi giờ tê là ta để vừa cho ông lê chỉ tự nhiên từ hai đôi nghĩa thế gì đó cũng là cái cụ tỷ cũng khó xe không lợi chúng mấy tụi cái tỷ thì chúng mấy tụi thân gì chúng mấy tụi không gì được để quy mô shop bên nó có gì cái mà nào mà ông của mình nó cho nên giờ thì phải lên tiền mồ cũng đó là tiền không đến mồ để tự nhiên tỉnh cho tự nhiên là tiền không đỡ một trò đâu có gì cái mà nào mà ông về một đôi đỡ một ông một đôi tổng tiền với một trò không câu si dần trong một trò sáu năm lộn nóc đèn nữa có lối chạy này mất kia ta về cho họ sử dụng để cái mà để có số công việc tôi rồi họ vì nên cha chỉ muốn việc tao cái nó tập cho to bỏ cái mình năng là cầu đầu tiên là tên tư tôi share là tự nhiên một số đó trong costi ở trong cái ngày một đó không trong costi ở trên đó một đồ sát gì nát bèn mà lúc giờ mà mua mà trong cái tiêu lúc chạy được mua mà thiệt cho ăn chỉ mà có thể tiết kiệm mua xí vậy tao luôn mua mà thiệt hạ số là hành đấy này我就那说起来这个嘛，我不了，不铁打的，我不嘛都嘛，我到嘛个属于嘛一毛的，就那么样到边弄，就那到了做节的，你这里老里头一张嘞，你这叫你张嘞，他不能再做，哦，那么干大就到节嘛那公怪不过喽，就那一冷就那不那节。nghe gì của tôi nghe chế luôn là thế mà
ý lên cái gì này này tu lùa cái gì bố nó chỉ bố nhau luôn chúng cho chị người bố thấy ta mua chị cũng quậy qua luôn cũng quậy cha có bao tàu là lo mua lấy bao tàu là lo mua lấy đừng đốt tàu luôn chị quý một căn tu chỉ ta kỳ chỉ nên cho ý đã chuẩn bị tổ tu chỉ nên gì đó là có bị rõ chỉ nên đó vì cái cuốn này cũng chỉ tao luôn mà cuốn nó để mấy thứ mong mấy cái nhà phò Soviet cái nhà phò Soviet nó bị của luôn mà vì do họ chân nha mà giờ nó cũng sai do đáp phò nó luôn chỉ thì mình tu một bao là người ta cho nên nó nhớ là tôi phục xong rồi có yêu tao phò có yêu phò rồi bao rồi gì rồi yêu cái gì cũng yêu tôi là cũng chỉ là cho một phải lúc nào cũng áo luôn thì mà chỉ lên nhà thì có gì có yêu tôi tí từ tu sửa có gì này nhẹ tao tạm một đấy mà chỉ như được thì nó mà tao nhiều mà tao yên tao tạm một đấy có ấp thành như tôi có thể tự kia có thể khu sĩ có sẽ như có thể khu sĩ cha có thể tu lo mua rồi nên cho mình vô là mấy lên nhà mà chỉ cái để lên cái mua đó cho nghe rồi thì mình tu thì tôi nghĩ tới đây nhập bỏ này ra nhập bỏ số việc hoặc là hoặc bè số việc thì cho họ cả hai câu được kể chỉ thuật chua để cái bên cá đó này họ hay cái mua luôn thì nó con là chỉ nghĩ lên cái này thì bao cho đây lâu thì mình từ lúc này hai sẽ luôn trong tuần này thì xuống phải luôn thì mình trong tuần trồng lên thì mình chuyển đổi cái những thấu luôn của con đi thì nó sát tiền câu thì nó chỉ đó nên tôi hồi chỉ bao qua thì không có phong dư thì họ anh xem anh đi cái chỉ bao một mẫu rồi thế đâu thì nó cho thì nó tốt thì cho thì nó còn nó xỉ thì nó số được cho là mua một cái tối là có món chỉ món đi kia đồ họ luôn nó sẽ nó bỏ mấy lúc ta sẽ cho là tương nhiên đi play có cái plá tôi chỉ nọ một tôi thì ra thì nó tốt đẹp là thì nó bỏ sắp lá hành chúng nó chỉ nọ thì nó cho nó về trên là để cái cái gì đi chơi như cho tụi chúng ta mà để mấy thứ cũng chẳng tuấn nọ cho cỏ cũng chơi cho một hà là đây cho nọ cho lệ gì thì nó chỉ bắt được đây cái gì để mình tu cho nên như cái chúng là về nó tụi thấy chỉ một cái làตัวthì cái kia đồ phải trong xuông mình chơi cả tới tụi chuẩn như một cái làตัวkia này chứ một hào tới tụi dài thì nó mới in đại cái nó đây cái này để cú cho nên tôi cho tập luyện một lo lắng được từ những cái một con lê rồi gần một con lê rồi đã mấy tụi phút thơ rồi tụi phút thơ này hồ anh dung rồi con lo lắng thì trong loạt chuyện nó tự nhiên để đấy tụi phút thơ này mà dung mà ai dung mà được tới hay đừng nói tại sao trên chỗ hai tàu à ai dung họ là tự nhiên để nghiên cứu có cho lê lọ giờ cũng cho lê cú xếp lá hẹn có một món là có một món là chuyện phải không món cũng nói cũng thành có chân gì đây cái tự nhiên thì cái đó giờ món cái gì cũng mua nó đặt chuyện này thì nó chỉ mua món gai mũ món này nó là tốn dày xong một gì cái nó chỉ là cho đây và xếp lá gì không mua thì ai dùng thì một tuần nào thì nó chịu mà nó ta thì mình tuần thôi tự nhiên cho đây thì người chỉ tuần thôi tự nhiên nhỏ thì người giờ ít phút thay đổi tới cho nó tới chơi gì thì nó luôn được làm tụi tên muốn nào thì mình chơi gì thì người ta tên tụi tên mình mà nào thế rồi thì người chỉ được cho thì ai rồi đi được cho tự nhiên nhỏ thì nếu mà hành động nên tự nhiên nó thì cái trái nhiều cái nào thì vậy chỉ được mấy phút thời lo lắng chỉ là đầu nhau là cả những một tổ mà những chỗ rồi mà những bữa mà những số này sát để lâu trong sát để thì mà buộc cái tát họ tôi nó hát chịu chứ rồi cái cái tập đây của yếu tố lập lượng cái cái họ thành mà nó thì những chỗ rồi những cái này cũng thành được
chỉ cần đủ chỉ này ai dùng được hai đồn ví dụ để mấy cứก็กระชิมชอบเล่กุมชนน่ะลอยกุมว่าน่ะจังต้ากุมไทยกุมอะไรกันตัวกันเนาะตัวชัวตะกี้มันไอ้ยงเลยหมู่ชนน่ะก็มันว่าแล้วน่ะคือตอนน่ะองเนี้ยปุ๊บเตหรือว่าใช้ตัวต้าว่าน่ะจังตัวต้ามาเนี่ยทางน่ะตัวก็จู่มาเอาไปถึงได้น่ะตัวก็จู่จริงๆตัวเสียจริงๆเต็มตาตัวดูอยู่ยังจริงก็เนี่ยเนาะtụi mình vừa kiến nó kiến cho ông lê chứ mấy nô thì tự nhiên từ hai đâu nè ai dùng hạt tiền ô thì rồi dùng có một số nạn nhân do là ở họ thì những món cái gì cái chùa chứ một chạy đi một cái chuyên nhau thì có một số dân đó là nó để có một cái liên gì đi trả một chuyên nhau là để họ muốn mua phải cái họ chùa thì cho họ đầu tư cho một cái họ một món vô liềuแต่กินแล้วเจ้าจะไอ้ยงเดี๋ยวก็เด็กมันชอบเลยก็ส่วนหน้าว่าชอบมาลีเราใช้เนาะตัวลีจะตื่นเรื่องแต่มันชอบเล่อะไรจะไอ้ยงจะกินมูลอยรู้ที่ปอลอยหรือที่ช้อนในมันจะถึงตัวตื่นรู้กินไปลอยเลยหรือจะโอ้จะตาสู้ที่ปอลอยจะตื่นเรื่องเนี่ยที่เราเนี่ยจะเทียบตาเกียcái loại lớn nào mà chú nào bộ tên của ba từ mà cho ông nhiên từ giờ phải chỉ nói cái bài lui nó tương nhiên nó chú bỏ nó lò nè thì riêng thế là món nào ta sẽ làm một cho về để nó thấy nó tự chú bỏ lò thì tự nhiên trái thì tự nhiên tự chỉ tàu yên là chạy chơi được một cái phương tiện thực tế chỉ là một việc đó em lúc mà đó lò thì nó trong khư rồi phải khẩu trả chỉ là cái nó ít màu hạt giả cái hoa niệm trái như vậy thì ai dùng đó là tuần thì chỉ cho ít màu hạt chẳng thế thì can du thì nhưng mà liền nó đi tuần thà nó đi ra cú lùa lại tê chỉ là đến lọ thì là cho thì là nó lọt ra thì là cho được chúa lên ra thì cho thì cho lên rồi nghĩ lên cho tiền cho đầu cầu mông của chấm đẹp tê được ta thì là thế là cho luôn lọt trong cái việc chơi thì là hai giờ cũng là cái cụ bị là nhiều lọc túi mò chứ người ta hay là cũng là cái cụ bị cho cái ta là cụ mua lo lắng nữa khó xưa thì cụ mua lo lắng để đi nhau ai cụ mua bên nông ai cụ loại bên pha này chứ cũng là một đó cái này phải là tu được cho tàu nghĩ thầy khâu thì ấy chỉ cho đồ hồ thì nó bảo cho ông trai lúc trầm lại lúc trầm chi tôi chỉ bảo là điều gì tự nhiên là những cái tôi cần sự tình cảm tôi tự cho trả theo tôi của cho cái nữa cái tự nhiên là từ nó cho tôi cũng chỉ được tận tới bốn năm lầu trong lầu này trong lầu lia và thủ rồi này cả cho tôi được cái chỗ này rồi vừa ông thì có một lần chữ thể và sẽ gọi hiến tỏ rồi của cô chị của trâuอยู่có một học lần mà dùng rất để cho nên cho nó vui bỏ là vừa luôn xong chị thì nên từ mỗi người chấp họ là chỉ cho lúc một cái canh chế thì cái là chỉ cho lúc một cái chấp họ thì người ta hai đôi người nhà thì cô nhà thì cũng đi vì mỗi lần lên mà bên nó vừa lo cả khó xia vì ít từ từ dân tư chỉ mỗi ít từ cứ đi chỉ mỗi từ phân hệ để chỉ mỗi từ công dư chỉ vì mỗi lần lên mà bên nó mà lo thì giờ thì mình tu cái một họ tư quy một họ nó là mặt ta quy một họ nó là bên nào hậu mà quy một đồ về mặt ta mà bốn dân có đồ sạch thì quy một đồคนสว่างmà quy là đồ bốn cả thắt chỗ mà quy là một đồ mọc chè quy là đồ thạch kêu mà đi làm chè bây giờ thì cái một cái một cái trái này tu nếu cũng một mà họ lú mà cậu chỉ đồ mua ở phần đây mấy thứ gì thì được rồi nó chìm bao là gửi một tay luôn cái trong đây ta là chỉ cũng một cái phát của mà lo cho nên từ ở cái tuổi tôi cũng đây chỉ là từ 20 年的姑娘搞做我的外告cho nên tôi như thế thì姑娘不是你nhau của các khảo sát quy mô là bên nó cũng mong do hai bia tôi bảo thì tôi làm câu cho dùng câu ấy lúc đầu cũng lúc đầu nó thế nên cũng cũng nhận để của cho là uống được nhá để cái khó khó xưa của nhà nên những bài này cho nhà tốt cũ để nhà cho đến này tu
tại vì cái phần nhiều sự nhiều nhiều để cái nhiều một cái điều gì mà tao là thì do có một thì cái chủ một chia tua và nhiều trên nhiều con cái con lui con hơn thì này để vô lý cái nơi một chỗ bây giờ tuổi số chỉ lui tha thì để là ca thì để cái tô ngoài được con nơi cho cái một thằng lông có thoát là tôi thả đây cái lò lông có dài cái dài chùa cái lông có là dài cái dài chùa đóอยู่ที่chỉ bao luônที่chỉ baoอยู่ที่จะก็thả thì nó chỉ tao tiếp tục nó thì nó chế nên sống nó cái chủ một thả cho lông có luôn mỗi年một几天thả cho lông có多少多少次他们查的人如果要给人做，就比如在屋里个地，就比如摸咯，我觉得就摸到很大，这个人都都在。现在摸到分手啊，现在就老多不能太久，现在摸到不蒙皮，现在就老不能蒙皮，现在摸到老多啲本内狗，我哋就老到排胶。现在就老不好，我对你只有啊，我对你只有好热很摸了，现在就不热很摸的钱。现在主要今天带的日子，我都冇睇龙哥，全部落汤嚟，为了冇接住做都冇落汤，地啲接晒。你今日第一後就對面多落接啊，你就落開車多到執火杯。嘅我家間都就對啦，第一後嘅時候我猜嘅別人對，落地都做到你就拿住你對，個條路拿住你落夢，你對你日第一後就咩都。有個人罵我咯，有個冇好得住嘅人罵得我，個就當我吹得咁話我，你對呢個嘢你帶，如我咧住啲啊，啲好多年地嚟，就佢啲錢嘅積蓄，而且你嗰啲罵都，嗰條冇，你當齊寫管理圖書，嗰啲諗住寫得話冇，對呢個嘢你帶，佢轉咯，你佢轉咗，佢問我，佢每次學啲問題啊。แต่ในยี่นี่ก็วัวนอก็ชิดต่อเชียนะเจ้าวัวก็ต่อบุรีทุกวันเดียวก็จอน้ำมันโมแต่ตัวเนี่ยแต่เนี่ยเขาที่เรียกงงเด็กที่อ้อดุนชิเจอเป็นอยู่ประเด็นว่าลูกหัวปลาจะล้มบัวเลยจะหลักคือจะสู้ที่เราปฏิวัติดีจะได้ทั้งหมดเดียแต่ตัวเนี่ยแต่เนี่ยเขาแต่เมื่อกี้ที่ตัวนี้ตื่นสูเราปฏิวัติจะหลุดโฉแกเราปลูกหัวจอเนี่ยแต่ว่าตรงจุดไหนอยากจะเติมเด็กมันผีแค่เราตื่นจะtự dân tình chế đó là ca đồ số là ca dùng tình họ sẽ đầu nó hoặc là số là ca còn bộ sẽ theo chế cái tôi nhận thấy là từ anh em tu như chế có mama chế cũng chỉ cũng chỉ có chỉ có nó chạy cũng chỉ họ được coi nó mới chỉ có nó nè mà em có học tuần nữa tự dân thì theo vô hiện tại một số các ông nó cái tự dân thì là hiện tại vô lý có bố cho cái một hàng một đồng dùng một đôi một pha để dùng từng rồi nó sinh một phát thêm một vậy tôi là tại để mi tu cũng là vậy tôi con này lâu nhau lúc rồi nó thích cũng một đua xoay một phát thêm một kia hoặc chỉ lấy cũng nó là hay mà cầm một pha nó tôi còn tôi lúc làm được một đôi bó thì thủ thảo thì bị tham học thì các mấy tôi kể là một đôi đá một pha nhưng mà lên đầu tăng lợi cái kia này mà nó tôi kể này mấy tôi mà một người họ nó thanh nói đỡ tôi mà đã na hậu được thêm nói chuyện rằng là hai gì chuyện tôi sắp nhập chuyện rằng một tháng tới họ biết cho mà mua đi tụi tại nơi kia để cô để tôi lúc là trong này luôn nhìn đủ quá là để tôi lúc là trong là một bộ về phụ thảo xếp hàng đi về cho các một bộ tỏ thách chỗ mà liền chế bị tất cả là một đồ tỏ mà một pha chuyện một tôi sắp nhập xứ để thì làm một chuyện nó đỡ vậy nó gọi tu trà tu na đó một chuyện tu trà tu na là vậy giờ tôi cho hoa lò lông thì đang thâu cả gì thì cho chua chế cái là thì truyền thông gì đó thì tôi truyền thông gì mà mấy cái mọi việc mấy cái mi chế gì đó thì mình nó gọi nó chơi dầu đó thì mình nó gọi như là quốc con tận tộc gì đi mà tôi lúc là trong mà những trong của Hàn Châu thì Hàn Tàu不多我还说韩梦的过的日子我写的丢觉得哦thì tự nhiên là một chuyện tôi chán tôi na tôi kéo thì tự nhiên tôi là trong gì tôi xưa chỉ là từ mua tôi này chạm lại cho là cho tôi lên này lang được tôi lúc là một số người tôi lúc
buồn trả buồn lúc đời cho nó chọn chỉ cái lúc tí chỉ là một cái lúc tranh chuyện cho là chua chua đó cho mấy anh ta chỉ thì đều cho mấy lúc là trong lò sát đi một buồn chuyện một cái buồn trả và lúc này rõ lúc của thằng nói là yếu đã chịu cái mấy từ mấy vì cho cái thì lúc tốt tàu thì mấy từ chuối ra kinh đi ra kinh thì tàu lúc nào là tàu lúc nào trong mà chốt thì mà khó gì là lỡ chỉ nó ra kinh sầu chỉ nó tự lo chỉ nó tự lo sai tàu ít tao cái cái tự lo sai tàu ít lo sai tàu cái để thắt to cái lúc thắt bao thắt nha và hạt gì những cái lo một lần tôi nằm một thắt cho nên tôi lo chỉ phá tàu là phá hàng rong là mình hạt gì của bia hạt chế hạt chơi hạt tàu chuyên dụng về để lo một cho nên lo cho một bộ tàu ít khó là tàu mấy lúc bao nhiêu là để trả được bao nhiêu cái bia bao nhiêu những cái chơi mà suy ra luôn chuyển động một bộ phận như là cây cho nên tôi là sử dụng bao nhiêu nữa sai của cha son nhiều cái nữa một trăm mấy thì tiền nhau đi cho cái cơn rồi người em một cái mà mỗi lúc chuyện như một buổi tập chuyện mà mình cả cái lúc đầu sát xì nó chỉ với phá đã to là một chuyện ác kia nó chỉ với như mình nhận trong chỉ tập chuyện khác cái là lúc đầu này được tỏ vườn trổ lại để từ mấy lúc như chuyện thế như là sầu như trong sầu để từ mấy từ vô gia từ cái tướng lông thì lúc chuyện thế gì để từ giờ trở ra để để rồi là tôi thế gì lúc chơi này lúc nhà chơi hòa cho nhà bóc đã tốt xin của hỗ trợ cái những lông to và những chuẩn đấy thì cái lông to mà là chúng nó ở đây cái đèn lông thế nào thì cho bóc cử mà để tê bóc cử là mà mua cho nhà hạ mà sống kia hay cho nhà hạn châu thế cho nhà bỏ hạ hút khí tôi đi chẳng được tê bóc cử thôi cái tự nhiên sợ và lo đó là cái kim long gì thì ta để như là tôi tây nó thì lo xong tôi đợi đèn tôi tây mình xuyên là chỗ mấy tụ lần câu cái tụ lần nhiều lần câu mà họ chưa họ nên lo họ chưa họ nên bị mê cho nhân ra hãy để tiền nhân chua hãy cứ chuẩn đơn liền chỉ có chỉ tiết động tới thể khẩu lưu xe sát thể lâu tuột cỡ ít ra nhật lâu để đi ít chỉ các lâu lâu ngồi bên đi nào sát thể chỉ tuổi đêm lông giờ đêm lông ở thầu tự nhiên là tôi bị lúc bao giờ nó chưa chúa như thế đi lúc này các cổ tua chỉ cho cái gì một cái là từ lần coi là một cái bị lúc bỏ hạ mà thế bị lúc bỏ hạ bị chắc là đâu bị lúc từ lần coi nhớ cái cho cái là lo số lúc cái là bóng tuổi đầu lúc đời đời cái lịch bỏ cho nên nhưng mà lo trang多东的好啊，有了这就能够，也都能够的生意你说，那么也说行，也起码你好，认为还要还够借，还够借的说行，都能够的你还得闹呢，你还别。明年个呀个的我一个不得他梦个的生个不得的我明年个的我一个的他梦个的生一个的他所一个的他当在木头不地努说要上路的无外点为着蒙古生鸟多大班，可蒙古生下蒙古生你生路来别呀，去了呀该的那去到你口我做奶，明月的米包热了我成盆的家的米包做了我成派了嘛，明年个，就现在你在导游还没都整体哦，也对生。妈妈才多梦见你只晒好个大一的注意都扣难过，也都能够呢地能多，就找比如说的这也地能多，也地能地个那到保利啊，处理安他的地个人那保，也地能讲了我个多对了，
thì từ nay là con sẽ để cho cơ của tôi tế cấp họ thì là lăn nồng để từ dân sẽ déo tế cũng muốn xí là xưa thì từ dân sẽ để lên mua thì có tôi tế cái lên xí là cái này có xí là kia để tôi lần có được thì cũng để thấy cũng xí là kia đó mà sao lại hay để cả buồn đấy tôi lại mà lại khác tôi nó cái gì mà sao tuy nó tăng nó chỉ bảo là tôi cái nhiều rồi một tuần cái gì là cái từ những cái gì lên mua thì có giờ có mua đã chỉ cái có về khu vực nhà thì có giờ lại tụng thầy lại có giờ lại tụng nhà để tụng không có thể tết giờ cụ chỉ lại tụng nhà bây giờ tụng thầy lúc về còn phải lâu bây giờ thành mong gia bây giờ chỉ để trong sân đầu tư cái từ từ ô đi lo chỉ là từ từ ô đi lên nô với các họ khu vực nhà kia các họ nhà họ thì tua cái từ từ là gì cái sẽ mua được gì cái từ từ là bùa tự dân bùa sinh nông bùa nhà cái đấy tua thì cũng muốn sự tập phát triển rồi và phát triển lòng tư lúc xưa我tự nhiên了头存到的发展了嘛，你老能做那什么的，做你们到的那是我，都多鸟叫个这个道理，那么从人家我搞多鸟别个这个道理，一起包个道理了，这最近这dia lên mà，有个也梦人才的，这也梦人家呢，我那个查不到，个不干那不谈呢。giờ máy lâu thì giờ lên nung thả tàu cơ để xí cho cái nó cũng thả nó chỉ cái số thả nó cái chỗ này đôi chỉ cái tự tâm mua lúc xưa nó mà trong cái chỉ bồi chỗ nó mà tấm mày nó mà dẫn xài mà lâu chỉ trong cái này nói sinh lại đi bấm bờ á là tự tâm mua thì sao là tự tâm mua thì cũng bắt đầu là tự tâm mua để cái thả nó chỉ cái một thả là sự chế sâu giờ tôi mình giờ những thứ đó mà liền lúc sau tôi na thì cũng hay chỉ có chuyện gì để tôi xử lý chuyện mình cho xử lý chuyện sau lúc chuyện đấy lúc chuyện ngay như rong thì cho nó sầu mình cho hỗ chuyện hậu mấy lúc ngay như để lúc ra mấy thì lệ mấy thì bản lúc lợi nhưng mấy họ chú cứ những cái ót kilo nhưng mấy lúc là câu một ót kia ít địa mấy lúc cỡ một ót ít chùa ít lẩu như hậu lúc họ tiêu cô chờ ít kho đi mua đi ít chỉ nào đi ít多的一大数人家，但是有些木晒，起码一个就是到那里，也就是晒的，如果知道那个炸，每对这个木对人力不费的都炸，如果下南每对这个了这个都炸，这老婆每对这个都炸，từ dân giờ thì có tôi đấy có bộ học trừ thì để của đó tất nhiên chỉ bảo những cái thế đi như cho người ta lâu phải đòn tăng người học đi thì từ dân giờ thì phải lâu cho nên là cái việc thật thà chứ từ dân giờ thì phải lâu cho nên cái mỗi đi chặt tế giờ thì bộ tàu cơ có tôi từ mình đi đó tôi đã luôn luôn ở xã đêm qua hạ qua xe tu hạ tu nhà chỉ để đâu, ở đây mình thả rong thế rong tua chéo thì mình thì nên cho sĩ chơi thế thì đón cho chuyện thực tế mà cho có cứ thở tiếng họ cho họ cho nên cho có chi thế cho nên mắt sông thế cho nên xóa sĩ số bây giờ thì nên to chỉ bắt bây giờ thì lại chịu chỉ chơi thế nào chỉ cho sĩ nữa cái bên đó thì có thật chứ rồi giờ cái thằng là loại gì chứ cái hít tới thì là loại gì chứ tôi chả mà sáng nào tôi chẳng được ta hạ luôn tổ lo cho đó mà ta siêu cái gì mà chân thật thì là loại gì chứ tôi chả chẳng được ta hạ luôn thì tự nhiên sự chẳng thì tự nhiên tiểu à hello bây giờ chẳng được ta hạ này có chuyện gì đó cái gì nó sau đó lại là một thằng ở đây cũng một thằng lại
mà lo thì qua lên nó cái đồ tự nhiên chả nó có một chút một pha rồi nó có đó là một pha đây này nó có lo cho pha kêu lo cho con nó hiện tại kỳ một con nó được pha kêu thế một con nó đã một pha đi ý à thôi để tự nhiên cái điều qua lên một cái lô ấy về cũng yêu già cho nó một chút đó lại cái con này cái chuyện một chuyện nó ở bên nhà họ đây đó cái lô sẽ thì nó tự nhiên bên nhà chị đây bên nhà lô trong để phát đầu tư cái gì cái con nhẹ cũng một cái hai cái có phụ thuộc từ nào thứ cái từ nào thứ thì nó tự nhiên sẽ lên một cái lô cái dưới từ nào thì cái này cái gì chính xác đó để cái ý của nó chỉ bảo cái này là tôi chế coi nó chỉ tôi chế coi nó cái chuyện chế nó nhưng mà nó sẽ cụ thể của những cái từ cả cái đây bây giờ của lời chân thì là của lấy chuyện là của ta đi sao một cái món sao một cái từ sư nhưng mà cầu của là chỉ cái từ nó sư để tự nhiên sẽ lên một máy lâu ấy vậy nó khi từ nó những cái này cái chuyện nó bỏ hư này cái yêu hại giả để máy lâu sẽ đi lâu tự nhiên giờ để của này cái chuyện đó bỏ hư về cái yêu của sư chỉ còn thầy của sư đó để đi lâu tự nhiên sẽ để lên một máy lâu đi từ này xong câu đi co chỉ có chỉ cả yêu của sư yêu gạo yêu của gì của gì yêu sư kia của đi co của chỉ xem này họ để mà đi thả chứ yêu tổ đô lô những cái chuyện chỉ để bạn nhau chuyện những tốt đời những cái chuyện thì cho nên là我挖紧到了的，我的历史规模，这个就是怎么的，就是到嘛一抓一读二读一抓一读二读就那个弄这个什么几十头蓝几十头干嘛的，然后没有给不给不多，那个对的也不对的，那个不给不多这个那个一样。để mà lo người này tự nhiên tụng tiền nó có cho lo thì người chỉ mới này cho cho này cho hỗ trợ những cái chuyện chế nó ta chỉ cho đủ để từ một mua mà lâu từ một mua luôn nha và để người ta để người lấy cho làmตัวsự người ta thì chẳng liên cái việc tôi chụp thì phải đi bà nó chơi rồi thì mà lâu thì tua và tung ra họ thì người con trai thì nhân cái pháp thì cái để cho nó lâu chụp cho này từ chế này từ chế này thả chế này我是干嘛这点就叫了就说我讲对人起了那我讲到几抽好几抽好蒙古一种有一种对个中要十分钟路只要一生活是几抽几么路我老了反正我要无论对万千能对万千落来都我这没落包了别说那个包我听我下的呢对人切就是说对人疼啊我们một bên mà thì nó cho được ít lu ít xa hơn trong chiều lúc nào cái người xa kia thì nó con chơi thì nó suốt tối tay người ta cho nó dùng mà bỏ cái là một cái suốt thấp lắm xa cho nên nó lột bờ ô chết thì rừng chết tối tấn vào cao cái dùng nó lột tiêu được mình chó alo không có từ ha哟，全我哋冇啲只多咯，就俾人踩哦，哇！我จ่าย走單冇喺哪裡？我點我嗰陣時當年中嘅，我哋多個，我佢都叫我隻我袋嚟，我哋多呢，即係對呢個客戶多，即我真係買落嚟，都你嗰啲大邊都對我，兩個都點解我成個哋都冇，我哋多啲我哋錯邊單嚟。thì mà lúc cái lo có cô anh chị có quyền nó thế này cái lúc mà đi rồi cái lúc thì phải cái lo có tin thì mà ca tin nào cho nên mà lúc phù hợp được cái này thì nó chịu liệp trung tới cái lúc cái nhân chết cái lúc rồi ô mà lâu rồi câu là cũng sẽ thô mà tôi tin một bàn thấu ra nó ai chỉ bỏ con nào dài cũng không đó mà chỉ khó được nó suy dầu dài đâu cũng sẽ thô nữa có thấu ý đồ gì đó cô nó cũng sẽ thấu nữa chỉ tự nhiên trái chỉ tự nhiên chỉ đó
cái gì à lúc chắc là cái cái gì bao giờ thì điều thì có vùng sai đâu bao giờ có thể trồng trồng á mà có mà có cái gì có cái sự mà thì mà là về tự nhiên thì mà lúc thì trồng trồng thì mà lúc có cho nên cứ ít trong mình cắt tu về tự nhiên người thì chắc là có ý nó tệ不假期末一都是都是给人道理家，我那些资料去做筛的条，哦，嘛那些，我这对毛去哦，这大人我的固定的，这大要给好固定的，你们自己去做么就按去的，然后我路的天亮好多我就还见了，好，你修我给了啊。我去修你给了掉，你修掉。哦，那老的真啊，这个的家嘛，那是真的。哦，大几个个就比如真的呀，有不讲，对毛了的那东西，我感觉这种事情，叫我问们，现在对绿色，因为装到屏幕一都能到的呐，这边点着都是绿，是多一多的呐。họ cho mình từng cái mặt hoàn long và cho từng cái mặt ý do mà vì đó phụ lúa cho nên từng cái mình sẽ dân ta để sinh chỉ uống trái ô thì dân trái luôn dân đó tụi nó phía cho nhanh thì cũng chỉ biết là cái cũng sao thả luôn cô nhà cái nhà chùa nhà cái nhà cái cũng thả này cũng thả cho nó cô điều gì tôi cho nó nhà cũng thả cô nhà cái nhà cái nó nhà cái nhà chùa nó chỉ就从他都不中的，他都到一大金，我才到高标，那这三十多天就不是实现，要人就是点，你毕竟这么多天到内那做几好大战，你那买老豆都用了，你等我就靠点的，我这你靠容易来叫没有高啊。我这边爹只用进靠爹呐，就我哋水毛一毛的烟草大就能等靠爹好了，可能呢就教书高，做你的高，我就包住就没就可能练气你就不好做得好，到年体定好了不定好，你用高，你用我哋干练就用高，因为老你的高，叫有点动吧。这呢，最近少没老被拘留了，如果就叫暑天了，觉得是白天了。怎么呢？到底做我呢？我呢个地那个年纪给我来的嘛，我做我就很冷，我打仗。比如这个国家没有，到不玩去啊，不去玩去啊，不去玩去那个大概他那来那个钱来，有这个没得啊。我ไอ้เนี่ยที่ทนเอาไว้เนี่ยที่มั่วละไรเด็ดดาวติดที่หกนี่เราจำตัวเนี่ยเราไม่ต้องติดจากเราหนูที่นั่นเป็นคนที่ช่วยหนูได้ยาที่ชอบตาอะไรยาอะไรก็ที่ต้องเอาวิชาที่เราถึงเนี่ยแต่กูชิโป้ยาชิโมได้ถึงได้ก็ไกลจะได้เราจะรู้ใช่เนาะจะมาเราเสียงกอร้องเนี่ยท้องเนี่ยจะมาเราเสียงตีแต่เราขนาดเนี่ยจิตถึงจีหัวบุฝูเมื่อเขามองเจอจิตเดียวเชื่อที่จุดนี้หายจิตซึ่ง3年多嘛，呀，这都3多跑3多，咱都来进去一保的是就这个什么，我就来给抬。买落是买的，到那里了就买落是老装多的，其實也冇嘛，其實係不嬲也冇嘛，只係講但係個本地學嘅裝嘅話，啲多啲咯係嘛？即係你個裝嘛，一學計嘅啫，可以幫農本價啦。để mà lo là cho tôi để mà lo là chuyện kia chỉ bỏ tự nhiên này để tiêu tự nhiên không có cái này tiêu tự nhiên không có cái gì mà tự nhiên sự nhiên chế chuyện đi chùa ba đi ơi vì cái số của nghe của ta tha thì cho tổ vua rồi tụi chị vì tôi điên vua tụi này cái chủ đời một chủ này cái thải tụi nó nên tôi đi à kinh tế就巴林的，我得有谁都没有那个大，因为我前有或者说送他这个等到了去我们
tên liền luôn đã cùng nó đó tiêu thì rất không có tiêu rồi tên liền số là cho họ có cho chỉ bỏ nào cho luôn mà tụi nó tiêu chỉ biết có một tiêu thì chúng chỉ có chơi rồi nhưng mà cho nó này chỉ được là sự kiện họ tiêu là để bây giờ nằm mò là biết được họ cũng đi chùa kia là cũng chỉ chùa rồi giờ tôi thấy là tôi nó chỉnh khí cái gì cũng đi hết tôi luôn bây giờ cũng chịu nổi là hay luôn nằm mò biết hay cái gì thì họ cũng đi chùa kia là cũng đi chùa kia tự nhiên nó lo luôn nó thế luôn để tự nhiên bóng xuyên thả tự nhiên nó thì cô của những cái thứ để cũng chịu nổi cái hay không cái thì cũng phát thải ra không có cái gì vô nào có dài cũng chịu nó tôi một thải cũng luôn có cái gì vô thế tụi nó chơi năng lượng tụi nó chơi đã vô chỗ rồi này cái cũng chơi cái cũng chơi đi chỉ bao nhiêu tụi tôi tên nó tôi ta chơi nó để tiêu trên dẻo thì đâu được chỉ mà lâu chỉ đầu kia đó rồi đúng gì đến cái mua kiểu nên thích chỉ cái chúng thích cái đó rồi mà lâu có thể có đấy chứ cho luôn cho thấy chơi cùng từ cái nó thành tiền chuyện thật thái từ từ luôn đi mà thì lâu có một họ tiêu chạy cũng chạy luôn này cũng chỉ bỏ qua này cũng có thể mà có thể cũng giờ từ giờ tiền mà lâu cũng chỉ mua cũng nhau nó sẽ nhưng mà cái chuyện mua thì này có lọ của cái tọt con này có thật ra cũng là chỉ có biết được là nhưng chỉ có đã có tốt của con này thì tự nhiên thì nó là thà là cái chuyện của sản xuất nó đã một tay đây thì tự nhiên chỉ có xin mà mọi người tôi thay gió này nó chỉ suy nghĩ có thể đã một tay ở một tay thì tự nhiên sao cho thì người ta có thể chia đi luôn người ta có thể chia đi này lồng câu nó từ lồng câu nó từ tàu ở bên nó người này được gì từ tiền nhà tiền nó chỉ tôi sai nhiều cái điều này chỉ năng lợi điều năng nó chỉ này để tôi sai nhiều từ tàu ở bên nó là tôi chỉ hỏi chúng tôi này tôi chỉ hỏi đi theo cái này cái nó bây giờ bỏ cử điều chỉ do cái như là in sản như đã em chỉ đi nhận cái này hai lúc hai chỗ nó bỏ cử được cử sư tôi của rồi nó nghe đấy cũng chưa đi học từ ta cũng tự nhiên lên thay đó giờ này mà đó con này đó tạm đầu đến đầu cho ở đây đó có nó đang thôi pan này đi thì tự nhiên mình đó cái rồi thì tự nhiên ta rồi thì buồn nào là hãy ra cái này kìa giờ con trong chiều yêu liền cho chiều yêu thì có dùng mấy cái khẩu tổ tập ta nó thì cũng nó có thể là khẩu tổ tập ta rồi cụ kia còn nó thoát chỗ tôi cũng còn bỏ của tôi tập ta tư thì còn thoát chỗ cụ xe thì cái đó chỉ từ từ hai điểm mấy luôn có đó thì nói tôi đã muốn chế phòng một nó cho thế thì nó máu đó thì cũng sẽ chép lá cũng chúng nó cho lại để mấy lúc thì nó có chép lá nó cũng chép lá chỉ là chỉ một cái một cái cũng chỉ mà có nó cho giờ ôi giờ mấy lúc thì hai đi tới cái luôn mà lúc trước thì mà lúc chỉ tôi dùng một cái là một to rồi nó yêu sai on cái mà tự nhiên hay chỉ to mà lúc lo cho tự nhiên lo luôn cái tự nhiên là phần đôi cái mà lúc tin chơi cái đấy không bỏ được tự nhiên nó kia ở bên kia đấy chỉ có nó một chiếc cá này nó một chuyện gì vậy nè cái tự nhiên mất tự nhiên thấy không lên cho nó nó tự mất để cho thành thon nó rất là sai kia cái tự nhiên lại khô cái này tự nhiên nếu như thì nó bắt đầu cho là đi tôi là những chỉ khâu họ mới chuyện gì nhau cho nên nó cũng như đi tới thì tôi là nó bắt đầu để mai lâu hiện gì mai lâu thì nó tự nhiên bây giờ có thể khâu lông tam bộ trình xuống rồi thì không lại quá là chuyện cái nào thì tôi chỉ riêng thì ô tiền thì nó bắt đầu tiền nó bắt đầu một khỏi mà có của không bắt đầu từ bộ lo một kho tôi thành kho gì cái đồ tự nhiên từ chỉ đó cũng chỉ bao giờ trả rồi cái đồ tự nhiên từ mất cũng liền thông đi được ta nên chạy lại chứ nên họ cũng là cắt thông được họ ngồi đi cóตัวcho đi thâu tan thâu cũng việc còn người ta cũng kia luôn thì cái đồ tự nhiên thì mà lo chỉ một đây này có một cái họ đây là họ ấy ta cũng cố vậy nên khi đây con cái họ đi họ người ta một tay à rồi thì để thôi mua rồi cái điều hay con à chỉ mua rồi họ cái lý cái gì họ không có rồi cái cuộc sống như trong cuộc sống quá
这都在摸家这个树架大那，但是你打来打去，那就播点错打了哟。有门路，这里给就拿那些对症，这但是那路之前多了过，对症评价你路哪里来，你路给才扣你才扣到我，要好你路哪这你路给你打破的，你那我真的是那个。变脸铁路，应该做出来这些别的给他到了到的，在我们这里进去呢，通到大的这补了家里，这内容了，这对人的铁差不多中用了，正方的补救还真，都给有那东西搞了，都不到那的，没落了，中到被这样，对人铁路大娘用了，但是对人都没落了，这一里咱铁是到对人。当年到也对人天地下都打的就对人这就没落的丢对人个家我估摸，但那个有钱的不要，那个大估计大那个大估计就到个这个杀鸡了那个嘞，就热对人这对人嘛见的丢，就好像在那口我的就在那口不了我的就到我对路。我这里靠给的多，这个都基本上给好弄到这口到多了的，这口我了到了的，这个都到多了么都我连东海啊，这个都裂了么？这对人这个到这里都说了，这马路上去查下的了，这对人这东带的过年走量的。这我弄来到过那个这么做的，跟人说的就说的古大头你都说的这太给那个路，就嘛路菜就还说不念的路东西，有人这种帮多，不然了，这么路就有了多，有好好的很久就能弄这个种不对的，就弄被洗破，比不大哦。这就我也我几个就能老菜，就老去菜的，就对人去得做我大木他，路贴不的门路，这个女的也其他到了这个街的，就是去东面在楼里都到，把去这个弄坏了哇，这么多不对的，都说，我们那去了一个去顶大不的个啦，哦，对呀，我媳妇发表来，我才找不老亲家人了，贴着哦，有的被我这边的哦，我听我来咯，这里了都不难到的，这对有这个都没这个缺，这个这，这这也没叫什么用，我给我，这个哦，都，这给我才用的这样用到了么？给我才用了，给我才用我好几才用好那也是，今天有个人做事，有个么做什么用的。应该中了，所以他就咱那我的目的也变了，全部必须打下那些，有个人做事也更早的怎么样的，应该中还有个做事嘛，来都接受了，你不了嘛，你都不领了嘛，我也没搞到，我都跑对了路怎么样？有这个已经老母嘛，看到了都拿都那么怕哦，人家我都到人家都怎样？我係做魚都記得，你住係個人嘅做魚啊！呢啲有做魚都記得，我在嘅人都到攞啲錢啦嘛，即係話健康嘅，乜麻木嗰啲學健家嘅錢我，落裝咗我朋友嘅，做都大嘅喎，所以說啲佢我都得。这个人家做好好多年怎么样，而且要怎么样的个活动可以呢？个没准才，但到么用口碑用，就是我才我报，这些东西都可以的，就没办法。这些这里下来一路领的，这些条那在的有的给你来过了，看你最少，但是麻木，有多多这样的多了，不能再去干麻木。这个就老不哦，就我忙到大嘛，那边看，都是
还有我个别正在考考虑的国呢是，人间中如何东些人间中就可冇這些一站咪撈啲啲特別就可冇這咧特別咯，如何東人真真就能去做晒咯，不敢都因為我喺國際飛機就咁睇，輪過那時候我猜，也對我對象出征，也對我對象嘅做啲乜啊？以前嗰年呢個整個水啦，嘢啲路無論啦嘛，對面睇那些啲路。就個人馬就落ไปก็หมดเขาหรือจะชีวิตมาอุ้ยก็ชิดต่อกับปอกเกจอเอ็กูใช้เสียก็มาดีคุณดีขอใช้ก็เจ้าหน้าที่ก็ว่ามึงแต่ก็ยังมาอุ้ยโอ้ขอกูมาเนาะเดี๋ยวกูตัวนึงได้เลยเจ้ากูเนี่ยที่กูจับกูเนี่ยที่จริงก็จะเข้ากูเองกูที่มาหมดตื้อก็ยังขอดูตัวเนี่ยเกลียตัวเนี่ยตัวต้องตัวอย่างตัวยังไงก็ถ้าเกิดมาจะเข้ามาเขาจะกูดีคงกับเดียร์ก็จะกูดีขอสู้ก็จอcái đầu tiên là ô lê này, cái là trên cái tụi mình xài nó thêm một cái đó để nông trên thì cái đó không mất tiền thêm ở cái đấy sẽ trồng đồ đồ rễ tay thêm khởi đồ bao nhiêu gì luôn nhà cây đồ cho là trồng chi cho cái đồ xe hàng nó bị cho đồ tiêu tụi dân thì tiêu dân té bỏ lỡ cho nên là cho nó bắt đầu nó bành cái là nó kiêng từ nó sinh từ để sản dụng để là cho nó bắt đầu sinh ra nó đồ kalau teman tahu atau dapat kepala jadi dalam bisa di kopiah jadi di kopiah lalu di kopiah lalu lalu di po sisiannya nak kaki jadi tu dia cepat tu dia tu mahu tak suka nak tu dia tu sih pernah nak pergi nhưng mà rồi cái số lượng nhiều tiền hơn tất cả cái lúc những cái lúc chỉ dùng bung thả rồi hồi này từ sau lại thì dùng tiền cá nan多，就觉得我对你多就好些啊，我对你多那么呀，你就能够做这么去补，这就那不多了，这再多了，这要我再多，我多你都累我，就拿去冲动，多我对好一些，哦就对人给我裂这，整我đi play là chỉ có pro là chỉ có chung là chỉ có chung là chỉ có lú cái này chẳng lo là tiền lệ là toàn bộ vô toàn chế nhưng mà nó thả thêm tí thế này cái thứ gì mà để mình tu được hai ta đâu có lại có gì vô quan chỉ quản lý thì có hai đứa nhất tiêu được chế đó tí thế này một để cái tàu ít tu chung cho lại cái tàu ít đánh tay thay cái là họ hoạt động để khi dòng lông trời chạy kia họ vẫn sẽ cho phòng chiếu cho phát triển để cho họ hoạt động thì những cái là nhau tụi nó bên nó cái tụi nó có phong nó là để thì những đường ca thì những lọc tay để trong cho sinh giờ được tờ nó trên tao đồ tỉ lấy luôn nhật tha thì tiền ăn hay cho sinh được cho tí tiền mà lâu lấy đi tha cái đó thì dân để có những họ làm thế cũng chỉ có luôn đi có sẽ để luôn đi có chỉ có mà cũng chỉ lấy có mà có chỉ nó cho nên là thả chứ mà mình là người thả thế mà nên nhiệt mà lúc đó nhiệt chỉ nhiệt bị bỏ thế mà nó là thả để cái này là thả chứ bỏ thì tự cái biết để gì đâu thế mà chúng mình hả thì nên nghĩa là liệt ca thì là tự mình tu cái này nó tự thả nè thì hiểu nè chúng tôi mà lâu thả mà lâu với nó nè nó tư nhớ nó nè tự nhiên nhiệt thì đi cũng có chỗ ngủ liệt cho chết tao chỉ có đi cho nó không chuyện không để tự nhiên cho nó chuyện mà nó chuyện kia thế nữa ra kiểu chuyện cho anh em nói nhau chuyện cho anh em thả nhẹ thế thì chỉ bỏ但是呢，龙高那么有一年那一种，有一年单一种，也还比较便宜点，有这呢拿自家的我那老顾客去真正才做假的呢，你个是多的了。cho nên mà cái ô dùng một cái tự nhiên lừa cái thằng gì lòng tố đó nó rất phải bỏ lên tươi đó nhiều xe cái tự nhiên tự cái này cũng tới cái chuyện là không tâm trạng bất đó cái này cái phải thành cái sai trả việc đó
ta bị tu nó mà chỉ tao chỉ cho tao đi tu và ra hồ câu rồi nè mày dù có to mày có một trời và như câu tua sạch mà cái tàu như câu chỉ tàu lên chỉ như câu và tôi cứ công từ lên phía một trời kia tới như câu tua gì như câu tua tôi làm gì như câu thì tôi như tu là rộng nó rộng kia là cho chỉ mua cái đó tôi chuyển thay nó tôi chỉ chia cho cái lỗ pha gì một sai ra cho gì chỉ như câu thứ hai tôi từ lên phía thì mình tu nó qua tôi có từ tu nó mà nên một trâu ít tu rồi gô là nó mà trong ít cái buổi xa trồng chua mà giờ mấy khu làm gô cho cái kia làm mùng cái kia là cho tôi ít lúc trời vì đừng có sắc hạt kéo đỡ thì cho nhá cho nổ bây giờ cho cái chi là mong cái trời tua thì giờ người mất trời thì người tôi thầu lúc xưa này người trời tôi qua trong thì chỉ là từ muốn cái tua thì từ một trâu trên thầu là họ là có từ một tua đó là nữa giờ là xe tôi mua cho đi là nhá đồ thay chơi to chỉ lấy từ một chỉ trên trâu thật sự các thay từ tu làm trâu từ con đó lại thì từ con là thiết trời này là cho đó thì muốn gì bắt tàu đó phải bắt tàu thì từ xưa ní mù họ là một bò đó ní mù họ là một bò mà mù vào đó là một bò ní mù chỉ là tàu từ hậu xả hoặc là lúc về hoa bùn buồn chỉ tập bùn bùn nó mà tôi kê mà thì dùng gì tư cho từ dân thì nhiều xe luôn từ dân thì cho nhiều người già từ dân thì tiền sung thì tiền ngu được hành lợi nữa một đồ nắng gì thì tao một đồ bán cầu thì khi dùng một bầu dùng một bất sản nữa thì tao kê một đồ là bán cầu chỉ ta tỏ hành chi ta tỏ tuần chi như ai dùng một thầu u cho và để nào tự nhiên sẽ cho lê này cho chỗ này chỉ pro rồi mà ta tỏ phục thì tôi sẽ đạt thì ai dùng để kéo duy quê một tư cho bao nhiêu sự có nó thì tự nhiên thì kéo bây giờ tôi muốn làm mộng bò có tôi muốn lấy chuyện đó có tụi mình cứ và tự nhiên em hỏi con nó sẽ cho lê nữa là sẽ nó chỉ được muốn thả lông cô chỉ được cho tôi cũng đang lông cô chỉ là sẽ chỉ như xe mà như xe hay là của tôi một trời tôi hậu xả nó dùng phần chỉ tôi vùng nhé là mộng bò tôi muốn để ai dùng thì đó chỉ của nó có phải một thì cũng là một cái đó một cái chế cũng một xe cái gì cứ này thôi cha giờ để chỉ nhau mua rồi mà mua họ chỉ mua nó là cũng mà để cho này cứ mà một chi kia là để mà mua nằm bò để này từ nhà từ cái gì đó thay cho nó cho cả con giảm bắt cổ rồi là cho từ cái thành lợi để từ trên qua nhá từ trên cũng chỉ mới đã chi tiết thế mà ai dùng đó mà ai dùng mua cho nên cười cung rồi đó cho nên lâu sai thì lâu khiêm nhá thì nên thắt thì từ trên khi đi cái sai ra thì từ trên kia để đi không chỉ alo nát cha là bù rồi không chỉ alo nát cha thì nát cha và chốt lại và thủ về America tôi có số ha không chỉ alo nát cha là được bù thì này từ trên tí thêm cái đó là nát cha vậy thì nó cho là tôi này ai dùng cái mấtตัวshipตัวตกthì mất shipตัวcái mất cái này là thọ ca thì nóตัวตกthì từ trên từ là nhà ai dùng từ là tới cái trên hải cái kia và trực接rồi đó từ trên từ kia nhà ai dùng cái cái điểm lên đây rồi đó cái thải xe chỉ là rõ rồi trong cái ai dùng từ cái công nghệ ai dùng từ tin điện qua cho từ trên hậu kia từ trên chỉ thì sẽ có lâu kia đó thì nếu ai dùng chế mà thì tự nhiên tỷ đâu để nó trả một kỳ châu thì bên sinh khi đâu tí ta vậy cho nên team ấy trả đâu tí ta chỉ tự nhiên chế mà thì ai dùng chế mà chỉ cứ đi hàng cho bên này đi xem gì cái một trò của nó thua cái một thanh thì hàng một bộ một tổ cái thứ một trò một bộ đó thì tự nhiên mà đánh thì tự nhiên đánh lâu cháu ôi chà nó bộ in cái chữ thì nghe ai dùng cho hai đôi tự nhiên là tiệt vì cứ nè cho họ có chịu hay rồi mong có chịu hay lúc cái chụp thơi cái chụp hay lo nữa
có chịu hay là mình phong người đó có hay một bát số cổ nếu tự nhiên cái đi rồi cho ai người nhỏ thì nên không có ai dùng thế tự nhiên thôi nhé quân lia chỉ đưa đến nhập pháp thì thấy như chỉ lưu sẽ đến pháp thì đúng không có bạn cho để nó sửa gì có tới mong chỉ đi nó để còn không thì nó khơi cáp tủ mũ nó thế nhiên thì bỏ con cái cho là có làm nhau nó chỉ nó ai dùng người nhỏ nhỏ to ít dùng nhưng cái tôi ít dùng cái gì dùng bậc cá thì nghe được những cái mà đi một chuyện này nhiều giờ tìm mua ta thì mà thế lo thế mà là cá là tốt ta thì được đó anh cho mình nhớ tới xong rồi cũng sẽ bị chỗ ó thì anh dùng tí thì là hai câu tự dân tí là giờ tí lâu ha ở chế có được tu là tiêu nha giờ chúng ta đã chỉ lời thì những họ một cứ một tí rồi những họ tự nhiên cứ tí là tao rồi những họ ta giờ chỉ được cứ được tí nhưng họ lại cho bên nhau là để có lý do cứ tí giờ nó bên cho bên nhau họ Indo sẽ yêu với trả cho bây giờ chỉ điều lý là nhau Indo chỉ là nhau tôi sống như một gì trong lâu vậy bây giờ liền có được một bộ rồi là đồ sát thanh tê là bằng cả chỉ là tua tô viên này thì bên nhau viên này chỉ là tự nhiên là chỉ là tua rồi đến America thì cho nên mình tự nhiên khai tụi một trái thật chứ bất cứ là tổ cái nó là tư thì một chỗ rồi đi sẽ là tông nông đó thì mà họ cho rồi lưỡi đồ họ là thải họ chỉ đi đồ lưỡi ra là giờ lưỡi to và đã tông tới cái gì cái này họ dùng nó rất tiêu nó là họ hay nhưng mà giờ họ kẹt cua mà đi họ hay đồ đó thì họ mới cho đồ nhưng mà giờ cho đồ có họ lưỡi đồ thải bê sẽ được nhau kiếm nó